Chào anh em, càng lên sóng một đôi loa giá thu hồi vốn, loa dàn đại Pioneer mã là Z83V bass 23, chiều cao tầm khoảng 50, bề ngang tầm khoảng 30, chiều sâu khoảng 20, nắp tre càng đây, loa 3 đường tiếng bass 23, giá 1.8 bao ship cho anh em luôn đó, rẻ như một đôi loa dàn mini. Đang ghép con đâm ly, giá tại cửa hàng con đâm ly này là 3 triệu, Pioneer 6.800 mắc đôn, loa giá 1.8 bao ship, loa bao ship đâm ly giá tại cửa hàng 0941891914. Loa thì cửa hàng đã đổ keo 502 đằng sau rồi, rất cứng cáp, màng carbon. Loa có sẵn dây, đằng sau đã đổ keo 502 cứng cáp anh em nhé. Đây các góc cạnh 75W, 8 ohm, 6 ohm, sản xuất tại Nhật. Nên là vết keo nó thâm đấy anh em nhé. Mặt loa là nó dán bằng giấy bóng rất đẹp luôn, giấy bóng rất đẹp. Thu hồi vốn 1.8. Màng carbon khấn vải. Bộ 4.8 anh em nhá. Các bác xúc cả bộ thì quá rẻ luôn. Con đâm ly cũng bán giá thu hồi vốn là 3 triệu giá tại gà. Còn đôi loa bán giá 1.8 bao ship. Đâm ly 100V, 110W. 4 sò than.